mà đơn để chị nhập giá cái may quá nhỉ, mấy bạn này vừa đến luôn. Họ bảo là để gói thầu đấy cho em, nên là hai người đừng có hy vọng gì nữa. Cái gì? Tự nhiên bây giờ cô bảo mà tôi bỏ là bỏ, làm gì có chuyện đấy? Tôi đã nói với chủ thầu rồi, họ để cho bên tôi làm rồi không phải để cho hai người đâu. Tranh cái gói thầu đấy hai người làm gì có điều kiện để mà làm đâu. Cô đi về đi. Thôi em đi về đây. Ăn đi, con sợ là cái gì? Ăn đi, con sợ là cái ba là cái gì? Bữa nào cũng nuôi là con sợ. Bữa nào cũng nuôi mà. Biết có gì thì đuổi mà. Còn không thì ăn. Mình nuôi bị xong rồi. Chắc mình trông lấy cái món cây này ra để tí cháu mua lấy con gái mình lấy bạn về nuôi cái món này để tạm đã, không thì mưa xuống để này mình cứ bận quá. Cứ đi đón trông lấy cái cây gì để các con đi lấy bạn về á. Trời tạm nhưng mà lợi được này không thì nước mưa xuống thì vào bên thì nên ăn được. Tại nó yếu gió không lật thì bây giờ mình ăn uống được quá ổn rồi. Đang lúc chờ các con đi lấy bạn thì chắc mình phải cắm cái cột chuồng xem có lỗ là mình dựa tí các con về hổ về cái cột cắm buộc dây hai bên làm cây ngang thì không lên đâu. Giờ các con là như vậy. Cắm cột hộ làm cái chỗ chôn cột trước ạ. Một lúc các con về là chỉ biết hộ bê cột đi chôn thôi. Báo về thì hoàn toàn hết cái mái nhà của mình.
Rồi cái này đâu nhỉ? Hóa ra cái xuồng ở đây mà mình cứ đi tìm nào nó không thấy. Từ đợt trước là xuồng là vứt đây đến bây giờ cái xuồng đào như thế. Được rồi, chắc thế này được rồi. Đi xem cái đầu bên kia đã. Các con đi lấy bạn về thôi, của nhau. Đấy, cây cắm vào là buộc là được rồi. May quá, thấy cái lỗ cũ rồi, phải đào vớt. Lần hết qua xong mình chỉ chờ các con đi lấy mua bạn về thôi. Này chị đang đào hố hay sao? Này chị đang đào hố sơn cột sao? Chỗ này bây giờ trơn rồi. Bác đào hố chôn cột hả bác? Các con đi mua bạn về rồi. Vâng. Cháu đi mua bạc về bác. Được nối rồi. Cái này cháu lấy 10 mét chắc là đủ đấy. Vẫn đủ, bây giờ chỉ chôn cột xong là lấy dây buộc. Vâng. Không thì bác nghĩ là nước mưa xuống bể này bẩn lắm cháu ạ. Vâng, cháu cũng thấy thế bác ạ. Này, lát nữa mình làm xong cái mái thì mình phải tháo thay nước đi. Thay nước xong là cho cái nước máy vào. Vâng. Mấy hôm trước thì trời mưa nhiều, nó bụi các thứ rơi xuống. Bây giờ bác đào để nấu hết rồi, mai còn có cái lỗ cú nữa không? Vâng. Thế thì dễ rồi bác ạ. Mình chôn cột xong là cho cái đọt tay Cái lên. cây bác cũng lấy ra đây hết rồi. Bây giờ chỉ chôn cột vào xong là lấy cây ngang xong là. Cái đòn tay đợt trước để đây hả chị? Vâng, đợt trước bác lấy cho vào đấy. Cái này là cái Cái nặng lắm đấy, từ lấy. Mình cứ kéo cả cái này ra đi. Lấy cây bé hơn thôi nhỉ. Cái này dài thế này chứ. Cái dài này mình để bên trên. Chị Nhật nhấc cái đuôi ra Đúng nhá. Kẹp tay nhá con. cẩn thận kìa. Để ra đây một chút. Con thấy nhá. Bây Để giờ tạm đây chứ. Không phải kéo cái. bây giờ khô một tí, nó nhẹ hơn một tí rồi. Đợt trước nặng lắm nhỉ bác nhỉ? Đợt trước cây kia nặng lắm. Cái này nhỉ? Ở ngoài kia có cột. Ở kia có 2 cái cột. Giờ mình cắm cột trước đã. Cẩn thận đấy.
trước vẫn để ngoài này để bắt nhỉ? Chú gốc mía đây. Ở trên cẩn cẩn khu này có đinh nhiều lắm. Chú này chắc đấy, mua về đập một tí nữa thì phát là cái sợi. Chị lấy cái thủng này. Mình làm lại cái lỗ cũ thì nó dễ hơn. Cháu đào thêm một tí cái đất đầu. Có cái đinh nha bác. Trước lấy cái cột ở trong kia to hơn, nó chắc hơn cháu. Đây cái nào nhỉ? Cái này. À không phải cái này đâu. Cái này chắc cao. Cái này chắc là cái cây kia đấy nhỉ? Đây cái này. Cái này. Cái này mình Nó nặng khi đẩy hay là con bắt ra huyết lái quá. đấy. Nó là vừa không phải gì đâu. Mấy cái đá thì sẵn. Thì nhặt em lấy cái giá. Cái của vừa thì bác lấy cho cháu 1-2 cục đá nữa. Còn chưa đủ. Chỉ lấy cây đấy cho em. Bác cho đấy là xong. Một củ nước cơm này. Đây. Nhiều em. Cái này nhé. Em đi nhấc lên đầu bên kia. Cháu lên cẩn thận. Giống cái bệnh sợ trượt chân. Được rồi.
nước rồi. Lên trên để lên. Kéo đi chút. Chút nữa. Kéo đi. Dẹp cũng tao thấy chứ. Là sổ ở đây chứ chị. Mình bắt được khi đúng rồi. Rồi gió vào chỉ một tí nữa Để kìa. ống chút. Kiểu để em kéo cái kìa. Không tới. Rồi. Okay. Cái cây này cái đấy quá thế. Cũng là đi. Con bác con nhiều đôi mà. Chị đưa cây kia. Chắc là bên kia đi. Bắt được cây này được rồi. Đến khi cái này thấy nắng. Cái xuống tan được bạt thế rồi để thưa cũng được. đi xuống xong lấy cháu xuống xong lấy cây Bạt ra. Cái phần này cây được rồi đấy. Đây mình san ra rồi. Trên đấy cái tép đi chứ. Cả cái kim. lấy cháu lấy cái cây. Cánh này, lấy cây. Bác gạt cái cây kia sang đây rồi. Xem nhá. Con ở dưới xem nhá, tí mình cả cái này đi rời nhá. Cháu ơi, cái cây này tí cháu gặt sang cái này. Vâng, thì cháu gạt sang đây. Bác có thể để đây.
cây lúc nãy mẹ cầm kia xong đưa bạc đi cho cháu. Được rồi bác. Đến bán hết chưa? Bên nào? Ra sang Kéo sang một bên lắm. Được rồi. Không bắt đầu một từ bên đấy sang. Nhưng mà để cháu cái cây về cháu chọc cái mái tôn ở đây nữa. Cây gì? Cái dây lúc nãy con cái dây đỏ luôn đó. Bác xuống giúp sinh nhật thì cháu sẽ mái tôn lên để cháu một thôi. Cây. À, lấy một cái cây thôi. Bác chống cái mái tôn để chị Nhật gạt cái đấy vào. May quá nhỉ, miếng bạt này vừa đến luôn. Bây giờ kiếm lấy cái dây mình buộc. Không tháo được cái dây kẹp. Cẩn nhá. Đến chỗ kia. Này càng chưa chị? Được chưa? Ở ngoài này buộc cái này mới chịu được.
chị chống cái mái tôn chỗ này lên chị bên trong. Đây. Cuối cùng thì cũng làm xong được cái mái này rồi. Che như thế là được rồi cháu. Mai Bây giờ cháu còn mà lên giúp mẹ con bác không thì mẹ con bác không treo được cao ấy. Cái này nếu mà không có con trai thì chắc làm nó hơi khó bác ạ. Rồi. Không có Cái trai. này là cái bạt này nó bác nhìn thấy sáng hơn nhỉ, đập lá cỏ nhỉ. Bạt này nhìn sáng hơn bác ạ. Đập lá cỏ nó thấy tối hơn. Nhưng mà nó không được lâu. Cái loại bạt này nó không được lâu đâu. Thật ra là nó, nếu mà lá cọ thì gió thổi nó cũng hay bị tóc mái ấy. Mình sửa đi sửa lại nó cũng mất công. Tất cả hôm trước thì Nhật bảo là để chỉ ấy đi đặt cái lá cọ về lợp lại, nhưng mà cháu bảo thôi thì Nhật vừa mới ốm còn chưa khỏe lại bao nhiêu, rồi thôi cháu bảo lấy cái bạt về che như này cũng được. Cái bạt che thế nào được rồi. Không phải đi chặt lá cỏ nữa con ạ. Con cũng vừa ốm khỏi thì mẹ cũng chưa cho con đi chặt lá cỏ đâu. Chặt lá cọ thì bây giờ trên trong rừng đi lấy vừa xa vừa khó nữa. Chỗ này đi vào rừng hơi xa đấy. Cọ thì ở tít trên đồi cao kia. Vâng. Nên đấy mình còn phải trèo nữa, như chị Nhật thì con gái lại không trèo được cao, sợ chế trèo lên này làm sao thì khó lắm. Còn cái máy này đấy mà hai mẹ con bác đi chặt thì không trèo được cây cao đâu, còn cây thấp mới trèo, mới đứng ở dưới đất thì chặt lấy thôi, còn cây cao thì hai mẹ con bác không chặt được đâu. Nhưng mà bây giờ cây thấp người ta cũng chặt hết rồi, bây giờ lên rừng đấy cũng chả còn cây thấp để mà chặt Bây giờ nữa. cây thấp không có rồi, còn cây cao rồi. Chị Nhật cứ đòi đi lấy lá cọ nhưng mà cháu bảo thôi không cần đâu, mình làm này cũng được mà, mình cần che được mưa nắng là được. Rồi. Mà nhìn nó cũng đẹp mà. Để cũng cảm ơn cháu đấy, giúp mẹ con bác không thì mẹ con bác cứ thì toàn nghĩ chặt cọ thôi, chả biết nghĩ là lập lấy cái bạt này để che đâu. Không có gì đâu bác ạ. Mà đợt này em cũng hy vọng là mình sẽ trúng được cái gói thầu làm đường kia. Qua cháu cũng đã nói chuyện với bên chủ đầu tư rồi, người ta cũng đang xem xét đó. Bác cũng hy vọng là các cháu may trúng cái đất thầu kia. Và bây giờ chủ đầu tư cũng đang xem xét giữa các bên xem bên nào làm việc tốt hơn thì người ta sẽ nhận. Nếu như thế thì chắc bác nghĩ chắc là con gái bác với cháu chúng đấy, vì cháu là con người hiền lành. Cũng chưa biết được bác ạ, bây giờ cũng chỉ 50-50 thôi, tại vì ngoài bên cháu với chị Nhật ra còn cô Vân với anh Ký kia nữa. Yeah. Vâng, cô Vân bây giờ đi làm cho anh Ký thì cũng là một người chủ thầu công trình ấy, cũng làm như cháu ấy, đang tranh đấu thầu với bên bọn cháu, nên là bây giờ cũng chỉ được 50-50 thôi. Mong sao là cháu với chị Nhật sẽ được trúng thầu. Này thì chưa chắc chắn mấy nhỉ cháu nhỉ? Dạ vâng, chưa chắc chắn mấy bạn. Thôi, nhưng mà bây giờ mình cứ làm thật tốt. Nếu mà người ta cảm thấy công trình của mình có chất lượng cao thì người ta sẽ cơ hội nhận gói thầu của mình cao hơn. Thôi bây giờ mình cũng chẳng biết làm gì hơn, thì cháu với chị Nhật chỉ biết cố gắng thôi bác ạ. Vâng, thế cháu cố gắng nhá. Vâng. Với lại con gái nữa nhá, cố gắng nhá. Cháu với chị Nhật sẽ cố gắng thuyết phục bên chủ đầu tư, nếu mà được dự án này thì tốt quá.
Nếu mai số mai thì cháu vẫn được đấy. Vâng. Ban nghĩ là Cái này cháu cũng cái này con cũng gái bác. phần lớn là phụ thuộc vào bản thân mình thôi. Ừ. Hôm nay thì mình cũng không còn nhiều thời gian nữa, để mai chị với em đi gặp bên chủ đầu tư xem, nói chuyện với người ta xem thế nào nhé. Cháu Vân tự dưng lại đến nhỉ? Vân lại đến làm gì nhỉ? Tôi tưởng cháu Vân tạm Cô Vân mà. Nhưng mà tự nhiên cô Vân đến đây làm gì? Cô Vân đến đây làm gì đấy? đến tìm anh ấy làm gì? Hôm qua nói thế rồi, hôm nay vẫn còn đến tìm tôi làm gì? Em thích thì em đến tìm thôi, làm sao? Sao cô biết tôi ở đây mà cô đến tìm? Anh thì bây giờ ngày nào chả nhà có Nhật, em còn lạ gì? Trước đây còn làm với em suốt ngày nhà cô Nhật, bây giờ còn tách em ra kiểu gì suốt ngày ở đây. Nhưng mà cô lên đây tìm tôi có việc gì? Đây em sang đây nói chuyện về cái gói thầu đây. Hôm qua em có đi gặp chủ thầu rồi. Em có đi ăn cơm với lại đi hát với họ rồi. Họ bảo là để gói thầu đấy cho em. Nên là hai người đừng có hy vọng gì nữa. Cái gì? Cô bảo là cô chỉ đi ăn đi hát với chủ gói thầu mà người ta đã đồng ý cho cô nhận cái gói thầu đấy á? Đúng rồi. Làm gì có chuyện đấy? Cô đừng có mà nói dối. Nói dối gì? Thật chứ đùa à? Cô tưởng tôi không biết gì à? Cô đang lên đây để nói dối bọn tôi như thế để bọn tôi không tranh gói thầu nữa, để bên cô tự nhận hết đúng không? Em làm gì như thế? Em rõ ràng hôm qua em đi ăn với họ nên là hôm nay em mới nói thế chứ. Họ bảo họ hứa để cho em rồi mà. Tôi chả tin đâu. Chứ có phải như hai người cứ ngồi nhà chờ à? Chờ cái gì? Bọn tôi chờ hay là như nào ấy, làm sao mà cô biết được? Thì hai người đang dửng dưng ngồi nhà chờ chứ còn làm gì. Có hành động gì đâu, làm sao mà nhận được. Nếu mà bọn tôi hành động chả nhẽ cô cũng biết à? Tôi cũng phải báo cáo cho cô biết à? Mà hai người này làm gì em chả biết. Cô cứ nghĩ là đi ăn uống, đi nói chuyện với người ta vài câu là người ta tự động nhận bên cô trúng thầu luôn á? Làm gì có chuyện đấy, làm gì có chuyện dễ như thế. Thì trước đây em đi ký hợp đồng cũng như thế mà. Nhưng mà lần này khác đấy. Chủ gói thầu đợt này không dễ như thế đâu. Người ta cũng tính toán kỹ lắm đấy. Tôi đã tìm hiểu rất kỹ rồi. Không phải là gói thầu nào cũng như gói thầu nào đâu. Cô đừng mà tưởng bở. Tôi nghĩ hai người không làm được đâu. Tôi đã nói với chủ thầu rồi. Họ để cho bên tôi làm rồi, không phải để cho hai người đâu. Đấy là chỉ là cô nghĩ thế thôi. Còn thực tế như nào thì sau này mới biết được. Cô đừng có mà tưởng bở rồi ăn mừng sớm quá đến lúc lại ăn mừng hụt đấy. Còn gì, rõ ràng là như thế mà. Anh không tin thì anh cứ đợi mà xem. Cô tưởng là đi đàm phán hợp đồng mà chỉ đi ăn uống một hai lần xong là đi nói chuyện với người ta một vài câu là người ta tin tưởng và giao cả gói thầu cho cô á? Không có chuyện đấy đâu, kể cả từ trước kia cũng thế thôi. Cô tưởng là cô đi nói chuyện với người ta là xong á? Không có tôi đứng đằng sau giải quyết hết mọi vấn đề thì làm sao mà cô nhận được những gói thầu đấy? Cô tưởng dễ thế đấy. Thế sao lúc đấy anh giỏi thế anh không tự đi mà làm đi, còn bảo em đi làm để làm gì? Thế làm bao nhiêu anh cũng có tính công bao nhiêu công sức của em đâu. Lúc đấy tôi chỉ giao cho cô làm những công việc cuối cùng thôi. Đấy là đi ký nốt cái hợp đồng thôi. Những hợp đồng nào mà chắc chắn được ký rồi tôi mới giao cho cô đi làm đấy. Cô tưởng là một mình cô làm được hết à? Tôi nghĩ là hai người nên bỏ đi, bỏ cái gói thầu đấy đi. Đừng có đấu làm cái gì mất sức để làm gì cả. Em đi đã đi nói chuyện với họ hết rồi. Hai người không có cửa đâu. Không có chuyện đấy đâu. Tôi với chị Nhật đã chuẩn bị từ rất lâu rồi. Tự nhiên bây giờ cô bảo bọn tôi bỏ là bỏ. Làm gì có chuyện đấy. Chuẩn bị để làm gì? Có Cô- biết chúng hay không mà chuẩn bị thế, chuẩn bị sớm quá. Cái người nên bỏ ấy chính là cô ấy. Cô đừng có mà tự tin quá vào bản thân đi. Tôi nghĩ là anh chả đấu được với sếp lớn của tôi đâu. Chưa chắc đâu cô Vân ạ. Bây giờ người ta còn phải xem xét là bên nào làm việc tốt hơn, năng lực của bên nào tốt hơn nữa. Chứ không phải là chỉ
chỉ qua một vài lời nói là người ta để cho cô cả cái gói thầu lớn thế đâu. Sếp lớn của tôi mà làm không tốt mà tồn tại đến bây giờ à? Thế cô nghĩ tôi làm không tốt chắc? Thì bên sếp của tôi có điều kiện hơn anh chứ còn gì nữa. Điều kiện thì chưa chắc là bên nào đã hơn bên nào đâu. Bây giờ cô vừa mới sang bên đấy còn chưa biết là bên người ta ở bên anh Ký kia là như nào đâu. Cô đừng có mà ảo tưởng quá. Thế rốt cuộc là hai người vẫn cố gắng để giữ gói thầu đấy đúng không? Để cố gắng để đấu thầu à? Đúng rồi đấy. Tôi sẽ không bỏ gói thầu này đâu. Tốt Còn nhất là hai người cái nên người- bỏ sớm đi. Cái người Càng mà sớm nên càng bỏ tốt. là cô ấy. Để đỡ phải mất thời gian. Cô cứ mở mồm ra nói bảo là bên anh Ký kia có điều kiện hơn. Cái đấy thì chủ gói thầu người ta cũng không quan tâm lắm đâu. Người ta quan tâm là bên nào cũng đủ điều kiện để nhận cái gói thầu đấy là được rồi. Chứ còn hơn thì người ta cũng chả để làm gì nữa mà. Thì hai người vừa không có năng lực lại vừa không có tiền nữa thì làm sao mà làm được cái gói thầu đấy. Gói thầu đấy phải đền bù từ trước, lỡ đâu mà ở bên đấy người ta chưa cung cấp được cái vốn để cho mình đừng rót vào thì lúc kia mình phải bỏ tiền túi ra trước. Thì đúng Không có rồi. tiền không? Cái đấy thì tôi đã nói là chỉ cần bên nào mà đủ năng lực là được mà. Bên tôi cũng thoải mái đủ năng lực để làm cái việc đấy mà. Còn người ta quan trọng nhất đấy là cái uy tín và chất lượng. Từ trước tới giờ bên nào mà làm tốt hơn thì người ta sẽ nghiêng người bên đấy hơn. Còn chỗ anh Ký ấy, tôi cũng đã tìm hiểu qua rồi. Bên anh Ký làm một vài công trình ở gần đây ấy, cũng xảy ra rất là nhiều lỗi. Sau đó là chất lượng cũng không được tốt đâu. Cô vừa mới sang bên đấy cô không biết đâu. Cô phải tìm hiểu cho kỹ vào, đừng có mà cứ nghe thế người ta nói bốc phét một hai câu là cô cứ tin lấy tin để đâu. Anh thì cứ nghe bóng gió ở đâu chứ. Em đi làm đấy có ai nói gì đâu. Cô vừa mới sang bên đấy làm sao mà cô biết được. Tôi trước kia tôi đã từng được làm việc với anh Ký rồi nên là tôi rất hiểu bên anh Ký làm việc như nào. Nói tóm lại là bây giờ chuyện đấy tôi không quan tâm. Kiểu gì thì tôi cũng không làm ở chỗ anh nữa rồi. Thì anh đuổi việc rồi còn quan tâm làm gì nữa à? Làm đâu cũng được, miễn là người ta trả lương cho tôi là được. Cái chuyện cô được trả lương như nào đấy là việc của cô thôi, tôi đâu có quan tâm đâu. Đây, Nhưng mà cô cứ suốt ngày lên đây khoe em tôi làm gì? Khoe em tôi với chị Nhật nữa làm gì? thì phải được lương cao hơn, còn hơn là làm ở với anh ấy. Bao nhiêu lắm? Nhưng mà- 12 triệu. Nhưng mà lương cao thì nó cũng đi đôi với công việc nó phức tạp hơn. Thì bây giờ làm ở đấy thì công việc có vất vả mấy đâu, vẫn được lương cao đây. Thì chẳng hơn là làm với anh. Cũng chưa tới lúc đấy đâu cô Văn ạ. Bây giờ cô mới vào làm nên là chưa tới lúc người ta cho cô những công việc khó khăn đâu. Còn chị Nhật đi làm với tôi ấy thì cũng có gì không biết thì tôi còn bảo chị ấy làm dần được. Còn cô đi làm với người ta với mức lương như thế, cô mà làm không được người ta còn cho cô nghỉ việc luôn đấy. Cô tưởng dễ à? Tất cả cô cứ tưởng là anh Ký đơn giản á. Bên tôi thì trước kia cô từng làm sai thì tôi chỉ cho cô ăn biên bản và nhắc nhở cô thôi. Còn sang với anh Ký ấy, cô mà làm không tốt, cô cứ hay làm như kiểu bên này thì anh Ký sẽ cho cô ăn biên bản, trừ lương, sau đó đuổi việc luôn đấy. Không đơn giản như bên tôi đâu. Cái đấy thì bây giờ em có quan tâm đâu, không có làm với anh nữa đâu. Thế thôi, em làm ở đấy được bao nhiêu ngày thì làm thôi, miễn là được lương là được. Chứ quan tâm nhiều làm gì cho đau đầu ra. Cái đấy là Bây giờ tôi... công việc của em là đi đấu thầu mấy cái công trình để cho ông sếp của em thôi. Chứ em còn quan tâm đến cả chuyện tương lai để làm gì. Cái đấy là tôi chỉ nhắc nhở cô thế thôi. Cô cứ làm việc theo cái phong cách như đợt trước kia thì tôi nghĩ chắc cô cũng chả được vào bao nhiêu hôm đâu. Nên là đừng mà ăn mừng quá sớm. Làm đến đầu làm thôi, lo gì. Vừa mới sang bên kia được 1-2 hôm quay ra đã đấy rồi, đã chê bên tôi rồi. Cô đúng là đứng núi này trong núi nọ mà. Đứng gì, anh chả đuổi thẳng việc tôi rồi. Tôi còn níu kéo cũng có được đâu. Thì tôi còn muốn khóc lóc ở đây van xin anh à? Thế không phải là tại cô à? Tại cô làm sai nên tôi mới đuổi chứ. Sai gì? Cái cô Nhật này làm sai suốt đây có thay đổi gì đâu. Hơi tí là soi mói người ta. Anh không thích thì anh nói luôn đi.
Chị Nhật khác. Chị Nhật Tóm lại là anh thích cô Nhật thì anh cứ nói đi. Chị Nhật thì không bắt nạt người khác, không gây khó dễ cho người khác. Cô Nhật thì biết cái gì mà bắt nạt, có biết nói gì đâu mà bắt nạt. Chị Nhật làm việc tốt hơn, nên là tôi còn phải xem xét nhiều thứ nữa. Còn cô ấy, Tính ra cô làm chả ra gì, còn hay chia bè kết phái ở ngoài công trường nữa, nên là tôi cho cô nghỉ là đúng rồi. Tính ra anh còn phải cảm ơn tôi đấy. Thời gian cô Nhật mới vào có biết làm việc đâu. Tôi phải dìu dắt cô Nhật này, bây giờ mới biết làm việc một tí. Quay ra bây giờ anh đuổi việc tôi đấy. Biết thế á, hôm đấy á, tôi còn không thèm để dạy cô Nhật một tí nào luôn ý. Hóa ra đấy cũng là sai lầm của tôi này. Thầy trời, bác đầu đầu lắm rồi. Anh đi vào bác đi điện bác thôi. Nên bác cứ đi làm việc đi. Suốt ngày lên đây mà cháu đấy không? Đấy, cô thấy chưa? Lên đây bắt đầu làm phiền người khác xong rồi lúc nào cũng chê trách chị Nhật. Đấy, làm bác gái giận rồi gì. Bác gái có biết mấy cái chuyện này đâu thì chả phiền. Bác gái cứ đi làm việc chứ. Đây làm việc của hai ba đứa mình chứ. Sao cô vô duyên thế nhỉ? Lên nhà người khác chả biết ý tứ gì, cứ có gì nói cái đấy. Tôi cũng chịu cô rồi. Có gì nói đấy còn hơn là để trong lòng ấy. Ai như anh đâu. Đấy cô Nhật ra để cho người ta dìu dắt bao nhiêu năm tháng làm việc, xong bây giờ quay ra đuổi việc. Đấy, tôi mà biết là có ngày hôm nay anh đuổi việc tôi á, từ cái lúc cô Nhật mới vào ấy tôi còn không thèm dìu dắt cơ. Mà tôi cũng trước kia cô Nhật không vào làm á, bao nhiêu việc anh ra cho tôi đấy, tôi cứ báo cáo lại cho anh như thế nào thì như thế đấy. Mà lúc đấy thì tôi có biết là ăn bớt ăn xén cái vật liệu đâu. Lúc đấy tôi cũng là người thật thà chứ. Thật thà cái gì? Cô làm mất bao nhiêu vật liệu ở công trình rồi, cô còn bảo thật thà. Thì thời gian đấy là thật thà. Mất cái vật liệu từ cái như cô Nhật kia vào, lúc kia em cay cú quá tức quá thì em cố tình làm thôi chứ. Đấy, Thật ra thì em có đâu có muốn làm như thế đâu. cô làm cả những chuyện đấy mà cô vẫn còn tự nhận bảo mình thật thà. Thì anh cứ thương cô Nhật cho lắm vào đi. Cái gì cũng chỉ Nhật. Một ngày không gặp là như kiểu không sống nổi ấy. Người ta làm việc với anh bao nhiêu năm nay có được câu nào tử tế hỏi han đâu. Cô cứ làm việc tốt như chị Nhật xem tôi có đối xử với cô như thế không? Đã bảo là cô Nhật không có năng lực thì làm việc chân tay thì chả làm tốt. Cái cô Nhật này biết cái gì đâu. Suốt ngày cầm sổ sách đi theo anh ở trên chắc đã ghi được cái gì. Trong khi đó em làm không hết việc. Công trình này chưa làm xong đã bắt em đi ký hợp đồng công trình khác rồi. Đằng này còn chưa có một câu nào hỏi han đến em. Có quan tâm gì em đâu. Chỉ sợ cái cô Nhật này tổn thương thôi. Tí cũng hỏi cái cô Nhật này có mệt không, chỉ có mệt không. Em đi này, làm bùng mặt ra có thấy câu nào của anh hỏi đến đâu. Người ta cũng là con gái chứ, cũng muốn được quan tâm hỏi han chứ. Đằng này có thấy hỏi người ta một câu nào đâu. Anh nghĩ em là trâu à? Không biết mệt à? Không có cảm xúc à? Này nhá, cô đừng có mà thấy tôi không nói gì là cô bắt đầu lần tới nhá. Lớn gì? Thì bây giờ em làm với ông sếp kia, tốt bảo xử đi. Ông còn có xe đưa đón cho em đi lại, đỡ phải đi xe máy kia kìa. Đấy là việc của cô. Nắng mưa thì có xe để che rồi. Không phải như anh đâu. Đấy là chuyện của cô, tôi không có trách nhiệm gì phải đi đưa đón cô suốt ngày cả. Tôi Thì thích sao? đưa đón ai hay là làm gì đó là việc của tôi. Mà cô nói chuyện khác được nhá. Cô đừng có mà nói đến chị Nhật nhá. Cô đừng có mà trách chị ấy nhiều nhá. Tôi không tha cho cô đấy. Tóm lại em làm với ông sếp kia tốt hơn làm ở với anh ấy. Thế thì tôi chúc mừng cô được chưa? Còn bây giờ cô đi về đi. Cô đừng có mà ở đây nói nhiều nữa. Tôi với chị Nhật không muốn nghe đâu. Đấy, còn cái gói thầu ấy bên cô thích làm thế nào thì làm. Tôi chả quan tâm đâu. Còn tôi nhắc nhở cô ấy, đừng có mà tự tin thái quá. Đến lúc lại ăn mừng hụt thì khổ lắm. Tự tin gì? Năng lực của mình như thế nào thì mình nói như thế đấy chứ. Chả nhẽ mình không làm được mình cứ nói à? Chứ có phải như anh đâu. Cô Nhật thì làm sai bao nhiêu điểm, bao nhiêu chỗ đây. Anh tự mình anh bù đắp hết đây. Có thấy nhục không? Tôi kệ cô đấy. Cô thích làm nào làm. Mà cô đi về đi. Đừng có ở đây nữa. Thế mà làm như cô Nhật không mắc lỗi lần nào ấy. Anh ý chỉ khoan dung với cái cô Nhật này thôi. Chứ với em á, anh toàn khiển trách thôi ấy. Thì cô làm sai tôi chả khiển trách à? Chả nhẽ cô làm sai tôi cũng phải nịnh nọt cô à? Thì em Không có làm chuyện sai đấy chỗ đâu. nào? Em muốn làm tốt đây. Bây giờ ấy, tôi cho cô nghỉ anh em ở ngoài công trường
ai cũng thấy mừng, ai cũng bảo là tôi ra quyết định đúng đắn. Đấy. Từ trước làm với cô thì cô cứ suốt ngày gây áp lực, xong rồi gây khó khăn cho mọi người công trường, ai cũng ghét cô. Bây giờ đi làm với chị Nhật ai cũng vui đấy. Cô xem cô phải sống như nào để người ta phải làm như vậy. Mà anh em ở đấy làm việc lười biếng như gì ấy, không có em ở đấy giám sát bọn nó làm nghỉ 2 tiếng mới làm 1 tiếng thôi. Chẳng qua anh không ở đấy anh không biết thôi. Còn cô Nhật thì không nói được, nên là mấy người họ đường nước lấn tới ấy. Cô Nhật có dám nói gì đâu. Có như em đâu, làm không được em chỉ luôn, nói luôn. Cái đấy toàn cô bịa ra thôi. Anh em ở ngoài công trường kia làm với tôi bao nhiêu năm, chả nhẽ tôi không biết à? Cô vào sau mà cô đánh giá người khác như thế, cũng tại cô đấy. Cô nói nhiều quá nên người ta không muốn làm việc với cô đấy, không phải là người ta lười đâu. Toàn mấy người lười làm việc, có cái gì đâu. Mẹ biết cả người nó từ sáng đến giờ. Tranh cái gói thầu đấy, hai người làm gì có điều kiện để mà làm đâu. Cô đi về đi. Thôi em đi về đây. Đừng có ở đây nói chuyện lung tung nữa. Tốt nhất lần sau cô đừng mà lên đây nữa nhá. Em thèm lên đi. Tôi không muốn gặp cô nữa đâu. Ở đây nói chuyện là cứ được công việc chứ anh cứ nói mãi gặp hay xong việc. Kệ cô ấy chị ạ. Cô ấy chẳng qua là muốn đạt được cái hợp đồng gói thầu ấy, thì đến đây để dọa mình thế. Em nếu mà mình thật sự mình không đủ năng lực ấy, mình bỏ thì cô ấy sẽ được nhận gói thầu như thế thôi mà. Nhưng mà không dễ như vậy đâu chị ạ. Mình cứ cố gắng, mình cứ làm thật tốt trách nhiệm của mình là được, không cần phải quan tâm cô Vân làm gì cả. Kệ cô ấy đi. Thôi bây giờ mình cùng nhau cố gắng nhé. Cứ kệ cô ấy đi. Bên anh Ký em cũng nghĩ chắc là không ăn thua mấy đâu. Cái đấy làm việc chất lượng kém lắm. Bây giờ mình đi ra xem dọn dẹp cho kia một chút đi.